Ở trên tay của tôi đang là Samsung Galaxy M55, một chiếc điện thoại được ra mắt vào năm 2024 và cá nhân tôi thấy là con máy này nhận được khá ít sự quan tâm ở trong năm nay. Nhưng lẽ ra nó nên nhận được nhiều sự quan tâm các bạn ạ, bởi vì nó ngon vờ cờ lờ luôn. Bây giờ nhá, nếu như mà các bạn kiểm tra mức giá của Galaxy M55 ở những cái đại lý bán lẻ, ví dụ như là Cellphone S thì nó sẽ có giá rơi vào tầm khoảng là hơn 7 triệu. Áp mã giảm giá rồi tham gia các chương trình các thứ thì chắc là sẽ rơi vào tầm khoảng là hơn 6 triệu. Nhưng nếu như mà các bạn mua ở trên các sàn thương mại điện tử ấy thì sẵn giá của con máy này đang chỉ rơi tầm khoảng là 6 triệu mà thôi. Và nếu như mà các bạn mua vào những cái đợt kiểu săn sale, để những cái đợt mà giảm giá ngày đôi các kiểu ấy, thì thậm chí là cái mức giá của con máy này sẽ còn rơi tầm khoảng là hơn 5 triệu mà thôi. Trong tầm giá này thì cá nhân tôi nghĩ nhá, là Galaxy M55 có rất nhiều những cái ưu điểm so với cả những mẫu điện thoại khác luôn. Tầm giá này anh em chỉ mua được mấy con như kiểu là Meizu Lucky 08 hoặc cùng lắm là Galaxy A36 hoặc là Redmi Note 14 5G là cùng. Nhưng cá nhân tôi nghĩ nha, nếu như mà phải chọn ra một chiếc điện thoại mà gần như là toàn diện ở tất cả mọi yếu tố, từ thiết kế, màn hình, camera, hiệu năng, thời gian sử dụng pin, tốc độ sạc, thì Galaxy M55 đang làm rất tốt những cái điểm đấy luôn. Trong video này tôi sẽ chia sẻ với các bạn những cái điểm cộng, đấy là những cái điểm cộng gì và vì sao Galaxy M55 là chiếc điện thoại rất đáng mua trong phân khúc mức giá từ 5 cho đến 6 triệu. Nhất cũng là cái điểm mà cá nhân tôi rất bất ngờ khi mà vừa cầm trên tay con máy này luôn. Đấy chính là nó có một cái trọng lượng siêu nhẹ các bạn ạ. Thế nó nhẹ dã man luôn, cái cảm ngay từ cái hộp ban đầu mà các bạn cầm trên tay thôi nhá, thì cái hộp của nó đã nhẹ hơn so với cả những chiếc máy khác rồi. Nó nhẹ khiến cho cảm giác các bạn khi mà cầm lên nó bị hẫng trên tay ấy, bởi vì cầm những cái con máy mà có kích thước màn hình kiểu 6,7 inch như thế này nó nặng quen rồi. Bây giờ tự dưng cầm con này nó kiểu bị nhẹ hẳn đấy luôn ấy. Và khi mà tôi xem thông số thì trọng lượng của nó chỉ rơi tầm khoảng là 180g mà thôi. Và đây là một cái trọng lượng, trời ơi, thề với các bạn luôn là cảm giác cầm nó sướng dã man. Cá nhân tôi cũng đã sử dụng con máy này để lướt TikTok này cũng như là xem YouTube trong thời gian đó tầm khoảng là 30 phút, gần 1 tiếng đồng hồ mà không hề gặp cái hiện tượng bị mỏi hay là nhức tay trong quá trình sử dụng. Và đây là tôi chỉ đang sử dụng bằng một tay thôi nhá. Điều mà tôi thường xuyên gặp phải ở trên con máy khác thì trên con máy này lại không gặp. Một điểm cộng nữa trong thiết kế, ngoài câu chuyện nhẹ ra thì nó có một cái phong cách thiết kế mà cá nhân tôi thấy là nó rất đơn giản, nó rất là Samsung luôn. Và con Galaxy M55 này nó sẽ không đi theo cái phong cách thiết kế kiểu dạng như là vuông vức giống như là các dòng máy khác. Nó đi theo một cái phong cách thiết kế là nó sẽ hơi bo cong nhẹ nhẹ. Từ cái phần mặt lưng này, anh em nhìn nhá, là nó sẽ có sự bo cong nhẹ nhẹ chứ không phải là phẳng hoàn toàn. Cho đến cả phần khung viền này nó cũng được làm cong nhẹ nhẹ luôn. Và nếu như mà chúng ta nhìn ở bên góc như thế này ấy, thì các bạn sẽ thấy là cái máy của nó có kích thước mỏng dã man. Nó không phải là chiếc điện thoại Galaxy mỏng nhất là con S25s rồi, nhưng nó cũng là mỏng vờ lờ luôn đấy. Và với việc nó có một kích thước cạnh viền mỏng cũng như là toàn bộ con máy này đều sử dụng là chất liệu nhựa, đó cũng là những lý do vì sao khiến cho con máy này trở nên nhẹ nhàng như vậy. Do đó cá nhân tôi nghĩ rằng là với những anh em nào mà thích một con điện thoại Samsung mà nó có một cái thiết kế đơn giản, đơn điệu mà nó không quá cầu kỳ, không quá nhiều chi tiết ấy, thì con Galaxy M55 đang là sự lựa chọn cực kỳ hợp lý luôn. Nó gần như cái thiết kế này nó phù hợp cho cả nam, cả nữ, cả người lớn tuổi, thì anh em hoàn toàn có thể yên tâm mua cho bố mẹ, mua cho phụ huynh đều được. Chuyển sang phần màn hình, đây các bạn nhìn màn hình của Galaxy M55 đi, hơi sáng đúng không? Để tôi giảm hẳn xuống cho các bạn nhìn thấy rõ. Con máy này nó có kích thước màn hình là 6,7 inch, chúng ta có tần số quét 120 Hz, nhưng các bạn biết gì không? Nó sử dụng tấm nền đấy chính là Super AMOLED Plus. Và cái tấm nền này nó cho một cái khả năng hiển thị với màu sắc rất đẹp các bạn ạ. Thông thường những cái mẫu điện thoại khác trong phân khúc mức giá này thì chỉ được trang bị cái tấm nền là AMOLED bình thường mà thôi. Hoặc là những cái con như kiểu là Galaxy A35, A36 thì may ra sẽ được trang bị tấm nền là Super AMOLED. Nhưng con này nó là Super AMOLED Plus các bạn ạ. Nhờ đó thì cá nhân tôi có cảm giác rằng là khi mà các bạn xem những cái nội dung HDR ấy, thì cái màu sắc của nó tươi hơn, nó rực hơn và nó đẹp hơn rất nhiều so với cả những cái con điện thoại khác vốn chỉ sử dụng tấm nền AMOLED bình thường. Hơn nữa nha, Galaxy M55 là con điện thoại mà cá nhân tôi thấy là rất hiếm hoi đến từ nhà Samsung trong phân khúc mức giá từ 5 cho đến 6 triệu này, mà chúng ta có viền màn hình mỏng đều ở cả ba cạnh. Tất nhiên là cằm của nó sẽ hơi rời một tí nhá, điều này là điều mà chúng ta không thể nào tránh khỏi được. Chúng ta có camera nốt ruồi đàng hoàng luôn. Bình thường những con máy khác của Samsung trong phân khúc mức giá này sẽ là camera giọt nước các bạn ạ, nhìn nó cực kỳ khó chịu, nhưng không. Con máy này vừa có viền mỏng lại vừa có camera nốt ruồi, mà những cái công nghệ, những cái phần cứng liên quan đến màn hình ở trên Galaxy M55 thì nó không thua kém gì, thậm chí là còn vượt trội so với cả đối thủ khác trong cùng phân khúc mức giá.
thế nó mới ảo chứ lị. Tất nhiên là nó cũng sẽ có độ sáng là khoảng hơn 1000 nit, đủ để cho các bạn có thể sử dụng cả ở trong nhà lẫn ngoài trời một cách cực kỳ ngon lành luôn. Đấy, vừa mới thiết kế với cả màn hình là anh em thấy thích rồi đúng không? Bây giờ đến phần hiệu năng nhá. Thì trang bị ở bên trong Galaxy M55 chúng ta sẽ có con chip là Snapdragon 7 Gen 1. Và khi tôi chấm điểm bắn tu ấy, nó chỉ đâu đấy tầm khoảng là hơn 500.000 điểm, gần 600.000 điểm gì đấy. Thì về mặt cơ bản nha, cái thông số này không yếu một tí nào. Tất nhiên là nếu như mà chúng ta so với một con máy cụ thể nào đấy, ví dụ như là Poco X6 Pro hay là mấy con Redmi Note 14 Pro thì nó sẽ hơi thua thiệt một tí. Nhưng nếu như mà chúng ta so về mặt bằng chung ấy thì thậm chí là tôi thấy là trong phân khúc này nhiều con còn đang sử dụng kiểu Helio G100. Thì rõ ràng là hiệu năng của Galaxy M55 không hề yếu một tí nào. Hơn nữa nếu như mà các bạn vào trong chơi game ấy thì con chip Snapdragon 7 Gen 1 nó hỗ trợ chơi game cực kỳ ngon luôn. Cá nhân tôi ở đây thì có đang test cái tựa game mới đấy chính là Delta Force ở trên con máy này thì cực kỳ ngạc nhiên luôn. Mặc dù đây là một tựa game mới nhưng khi mà các bạn chơi ở trên Galaxy M55 ấy thì các bạn hoàn toàn có thể bật được cái mức đồ họa là HD đàng hoàng luôn. Rất nhiều con máy trong phân khúc mức giá này không thể nào bật được đồ họa HD nha. Và với đồ họa HD thì các bạn có thể chơi FPS dao động tầm khoảng là 40. Nếu như mà các bạn muốn chơi 60 FPS cũng được thì lúc này cái đồ họa của nó sẽ tự động giảm về mức cân bằng. Thì cá nhân tôi thấy nó khá là ok. Nó vừa cân bằng tốt giữa FPS cao lẫn cái đồ họa của nó cũng không quá xấu, phù hợp để cho các bạn có thể chơi tựa game này một cách cực kỳ thoải mái luôn. Đấy, anh em thấy chưa? Con chip này support cho khả năng chơi game rất là tốt. Tất nhiên là với cái tựa game mới ra Delta Force, một trong số những tựa game mà tôi thấy là cũng không nặng cũng không nhẹ mà nó còn chơi tốt như thế này thì anh em hoàn toàn có thể yên tâm chơi những cái tựa game khác như kiểu là Liên Quân, Tốc Chiến hay là PUBG ở trên con máy này thì khá là thoải mái luôn. Thậm chí là nếu thích các bạn cũng có thể cố đấm ăn xôi chơi Genshin Impact cũng được, nhưng mà tôi không khuyên cáo cho lắm. Bởi vì nói gì thì nói, giá của nó cũng khá là rẻ mà. Nếu như mà các bạn muốn cày những cái tựa game nặng như vậy thì chúng ta nên chọn những cái con máy đến từ Trung Quốc, những cái con máy mà tập trung về mặt hiệu năng cấu hình ấy thì nó sẽ ok hơn. Còn con máy này nó là một con máy cân bằng ở tất cả mọi yếu tố, do đó cái khả năng chơi game của con máy này như vậy là cá nhân tôi đã đánh giá rất là cao rồi. Còn nếu như mà các bạn ít chơi game giống như tôi, các bạn chỉ sử dụng cơ bản hàng ngày như kiểu là lướt mạng xã hội, lướt TikTok, Facebook, Instagram các thứ thì sao? Thì con máy này dư sức đáp ứng được nhu cầu đó của các bạn luôn. Ở thời điểm hiện tại khi mà tôi sử dụng con máy này nhá thì nó đã được nhận phiên bản cập nhật One UI 7.0 rồi và giao diện của nó cũng hoàn toàn mới luôn. Trải nghiệm sử dụng nó cực kỳ sướng các bạn ạ, nhìn nó đã vờ lờ. Đây là cái điểm mà có lẽ anh em nào mà lỡ mua con máy này năm 2024 ấy, thì có lẽ là các bạn phải chờ đến tận 1 năm, chờ đến bây giờ thì các bạn mới có được những cái trải nghiệm này. Nhưng mà tôi bây giờ tôi được trải nghiệm con máy này với One UI 7.0 thì nó mượt lắm, nó đã lắm các bạn ạ. Gần như là không xảy ra cái hiện tượng giật lag hay là delay hay là những cái animation khi mà tôi đóng mở ứng dụng ấy thì nó cũng đều rất là ok, đều rất là mượt. Bên cạnh đó thì với One UI 7.0 ấy thì chúng ta cũng đã được Samsung mang đến một vài những cái tính năng hữu ích, ví dụ như Circle to Search. Trời ơi, cá nhân tôi sử dụng Circle to Search rất nhiều luôn. Và bây giờ Circle to Search cũng đã xuất hiện ở trên Galaxy M55, trên dòng Galaxy M các bạn ạ. Galaxy M thường nó chỉ là những cái máy giá rẻ thôi, nhưng bây giờ nó cũng đã được hỗ trợ rồi các bạn ạ. Do đó cá nhân tôi thấy là nó cũng gần như là không thiếu thứ gì so với cả những con máy khác. Ví dụ như mà so với cả Galaxy A36 thì tôi thấy là nó cũng xem luôn đấy, 19 110 luôn. Thậm chí là con này còn có nhiều điểm cộng hơn, ví dụ như là trọng lượng với cả thiết kế ngon hơn này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi đến yếu tố tiếp theo, đấy chính là về mặt camera. Thì đây, như các bạn có thể thấy là Galaxy M55 vẫn được trang bị đầy đủ cả 3 ống kính luôn. Chúng ta có camera góc siêu rộng, chúng ta có camera trên 50 megapixel và chúng ta có camera macro luôn. Và chất lượng ảnh thì như các bạn có thể thấy ở đây ấy, thì thề với các bạn luôn, ngạc nhiên vờ lờ. Cá nhân tôi nha, chưa bao giờ đánh giá thấp chất lượng ảnh ở trên điện thoại của Samsung, đặc biệt là trong điều kiện đầy đủ sáng. Tất cả những cái tấm ảnh mà các bạn đang nhìn thấy ở đây trong điều kiện đầy đủ sáng nha, thì nó luôn luôn cho cái độ chi tiết rất là tốt. Màu sắc thì cũng là một cái điểm cộng, bởi vì màu sắc ở trên điện thoại của Samsung ấy nó luôn luôn mang đến một cái sự tươi, có sự can thiệp của AI nhưng nó không bị can thiệp quá nhiều, do đó là nhìn nó nện mắt mà nó không quá giả tạo giống như là các hãng điện thoại đến từ Trung Quốc. Bên cạnh đó thì khả năng cân bằng trắng tốt này, độ bão hòa ok, và tất nhiên là những cái vùng sáng hay là vùng tối của nó được tách bạch khá là ổn. Vậy nên là nhìn chung nếu như mà các bạn sử dụng ở trong điều kiện đầy đủ sáng ấy, thì Galaxy M55 đang là sự lựa chọn cực kỳ ok la luôn. Còn nếu như mà các bạn quay video thì nó cũng ngon nốt, bởi vì nó hỗ trợ cho chúng ta quay video được phân giải 4K, và khi mà các bạn quay video bằng camera chính thì nó có hỗ trợ chống rung quang học OIS luôn. Vậy nên những cái video mà các bạn đang xem ở đây, mặc dù là tôi đang đi bộ các thứ nha, nhưng mà khung hình vẫn duy trì cực kỳ ổn định. Kể cả khi mà tôi có xoay camera này
nọ thì nó cũng không gặp hiện tượng xé hình quá nhiều. Đây là cái điểm mà điện thoại của Samsung vượt trội hơn so với cả các hãng điện thoại đến từ Trung Quốc. Thế với các bạn luôn, tầm này anh em lôi mấy con Oppo với cả Samsung ra quay video thì tuổi lìn so với cả Galaxy M55. Còn nếu như mà chúng ta chụp ở trong điều kiện thiếu sáng thì sao? Lúc này thì cá nhân tôi thấy nhá, thì Samsung họ sẽ đẩy hết cho phần mềm xử lý, còn phần cứng thì gần như là sẽ bị bóp rất là nhiều các bạn ạ. Đó cũng là lý do vì sao khi mà chúng ta chụp ở trong điều kiện thiếu sáng ấy thì gần như là nó sẽ chuyển hết sang chế độ phơi sáng, và khi mà các bạn ấn chụp thì chúng ta sẽ chờ đợi tầm khoảng là từ 2 cho đến 4 giây để nó phơi sáng, để nó xử lý các thứ xong thì nó mới chụp xong các bạn ạ. Điều này sẽ tạo ra hai vấn đề. Đầu tiên là sau khi mà xử lý xong ấy thì chất lượng ảnh tôi thấy khá là ok, bởi vì nó sẽ sử dụng AI, sử dụng thuật toán để can thiệp vào bên trong. Vậy nên là độ chi tiết này hay là những cái thứ mà kiểu nền trời, noi này kia ấy, thì nó sẽ xử lý đi mịn mịn một tí, nó sẽ không bị gai mắt hay là không bị khó chịu quá nhiều. Tuy nhiên cái nhược điểm của cái vấn đề này đấy chính là nó sẽ giảm cái tốc độ chụp của chúng ta. Ví dụ như mà các bạn chụp những cái vật thể mà nó di chuyển, nó chuyển động trong khung hình ấy, thì sau khi nó xử lý xong thì nó sẽ bị nhòe đi rất là nhiều. Và nếu như mà các bạn chụp ở trong những cái tấm ảnh này, khi mà tôi chụp ở trong điều kiện thiếu sáng ấy, thì cái điểm chung đấy chính là những cái nơi mà nó có nguồn sáng mạnh, ví dụ như là cái đèn đường ấy, thì nó bị lóa một cách kinh khủng khiếp luôn. Đây là cái mặc dù là Samsung đã cố gắng sử dụng thuật toán để xử lý rồi, nhưng mà rõ ràng nó sẽ không thể nào xử lý một cách triệt để được. Vậy nên là cái lóa này nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến chất lượng ảnh ở bên trong của chúng ta luôn. Nó sẽ khiến cho ảnh vừa bị giảm độ chi tiết đi này, ảnh vừa bị khó chịu, gai mắt và gần như là không nhìn được những cái thứ khác ở bên trong khung hình luôn. Cái lóa đèn nó gần như nó che hết tất cả mọi thứ luôn đấy các bạn ạ. Và những cái vùng trời hay là những cái vùng tối thì các bạn có thể thấy là nó khử noi quá nhiều, vậy nên là nó sẽ bị lệch màu luôn, từ tông màu đen nó chuyển sang tông màu xanh lam luôn. Vậy nên là nhìn nó sẽ hơi giả một tí. Đó cũng là lý do vì sao cá nhân tôi sẽ không đánh giá quá cao ở cái khả năng chụp thiếu sáng trên con máy này. Nếu như mà các bạn muốn chụp thiếu sáng ấy, thì các bạn nên tìm những cái nơi mà nó có nguồn sáng nó dịu mắt, nó dịu một tí, nó không quá gắt thì chụp nó sẽ ok. Còn nếu như mà các bạn chụp ở những cái nơi mà kiểu đèn to hay đèn phức tạp, đèn lóa tùm lum ấy thì chụp nó khá là tệ. Điều này cũng xảy ra tương tự như với khả năng quay video luôn. Thì như các bạn có thể thấy, cái video mà tôi quay trong điều kiện thiếu sáng này ấy, thì rõ ràng video nó sẽ không thể nào xử lý thuật toán giống như là ảnh được. Vậy nên là noi nó sẽ xuất hiện ở tất cả những cái vùng tối luôn, từ cái tán lá cây này cho đến cả nền trời này, nó noi, nó muỗi tùm lum hết các bạn ạ. Tuy nhiên nếu như mà các bạn để ý kỹ trong giữa khung hình ấy, hay là những cái nơi mà nó có vùng sáng tốt ấy, thì nó vẫn cho một cái độ chi tiết rất là ngon, và cái khả năng chống rung của nó vẫn được duy trì, mặc dù là đôi khi nó sẽ hơi bị xé khung hình một tí, bởi vì điều kiện thiếu sáng mà các bạn làm sao mà nó có thể duy trì khung hình một cách nó ổn định giống như là điều kiện đầy đủ sáng được. Tất nhiên là nó vừa quay vừa xử lý thì nó sẽ vẫn hơi xé khung hình một tí, nhưng mà nếu như mà các bạn đi bộ đấy, những cái video mà tôi đang đi bộ này ấy, thì nó vẫn khá là mượt, vẫn khá là trơn tru, và nên là video thì tôi nghĩ là cũng tạm được chứ không quá tệ đâu các bạn ạ. Hơn nữa có một điểm cộng ở trên Galaxy M55 đấy chính là các bạn hoàn toàn có thể quay video đối phiên bản 4K cho cả camera trước luôn. Đây cũng là một cái điểm cộng mà không phải chiếc điện thoại nào đến từ Trung Quốc có thể làm được giống như là Galaxy M55. Điểm cộng tiếp theo ở trên Galaxy M55 nữa đấy chính là pin cũng như là tốc độ sạc. Con máy này mặc dù là dòng M, mặc dù là ra mắt trong năm 2024, nhưng các bạn biết gì không? Nó được trang bị viên pin 5000 mAh và công suất sạc nhanh của nó là 45W. Những cái thông số này nó ngang ngửa với cả Galaxy A56, nó ngang ngửa với cả Galaxy S25 Ultra luôn. Điều này đồng nghĩa với việc là chúng ta sẽ có một cái thời gian sử dụng pin cực kỳ lâu dài, và tốc độ sạc thì cũng thuộc hàng top ở trong phân khúc mức giá này rồi, giúp cho các bạn có thể yên tâm sử dụng hơn. Dựa vào trải nghiệm cá nhân tôi ấy, thì anh em hoàn toàn có thể sử dụng liên tục trong thời gian từ 8 cho đến 9 tiếng. Bởi vì về mặt cơ bản thì con chip này cũng không phải là một con chip gì đấy nó quá tiêu thụ nhiều điện năng, và nó cũng không quá nóng, sử dụng nó cũng khá là mát mẻ. Vậy nên là anh em hoàn toàn có thể sử dụng lâu dài ở trên con máy này. Đối với những bạn nào mà kiểu chỉ sử dụng những ứng dụng mạng xã hội kiểu TikTok này kia thì tôi nghĩ là khéo sử dụng được cả một ngày luôn đấy, khá là ok. Cái đấy là phần loa, thì bây giờ tôi sẽ cho anh em nghe thử loa âm thanh của con Galaxy M55 và anh em tự đánh giá, để lại anh em dưới phần bình luận cho tôi biết nhá. Đây. Cũng là có loa là được rồi các bạn ạ. Tầm giá này thì cũng không đòi hỏi được con máy nào loa nghe hay hơn được đâu.
Chưa dừng lại ở đó nha, thì Galaxy M55 còn có những cái ưu điểm khác. Ví dụ như là chúng ta có hỗ trợ khe cắm thẻ nhớ micro SD này, chúng ta có hỗ trợ công nghệ NFC để cho các bạn có thể tích hợp thẻ ngân hàng vào bên trong này, thanh toán cũng như là sử dụng ứng dụng VNeID một cách cực kỳ thoải mái luôn. Và chúng ta cũng có luôn cả 5G ở trên Galaxy M55. Thấy chưa, anh em thấy xịn VL chưa? Trong phân khúc mức giá này nhá, nhiều con có 5G nhưng mà lại không có NFC, giống như là con Meizu Lucky 08, hay là có NFC có 5G thì lại cắt giảm đi thẻ nhớ. Và đối với cá nhân tôi nghĩ nha, việc mà chúng ta vẫn có khe cắm thẻ nhớ ở trên Galaxy M55 thì sẽ giúp cho các bạn có thể dễ dàng mở rộng bộ nhớ hơn, mà chúng ta không cần phải chi tiền cho Samsung để mua cái phiên bản bộ nhớ cao hơn. Đấy, anh em chỉ cần mua 128GB này, xong rồi đóng thêm cái thẻ nhớ 2T vào thôi, nó là dùng một cách cực kỳ thoải mái trong thời gian vài năm. Vậy nên là dựa vào tất cả những cái điểm cộng ở trên Galaxy M55 mà tôi vừa mới chia sẻ ở trên ấy, thì con máy này nó rất xứng đáng trong phân khúc mức giá từ 5 cho đến 6 triệu. Thậm chí là có thể rẻ hơn nếu như mà các bạn biết cách săn sale này kia các thứ. Nó gần như là cân bằng ở tất cả mọi yếu tố luôn, từ hiệu năng này, thiết kế này, màn hình này, thời gian sử dụng pin, tốc độ sạc cho đến cả camera. Thì nó rất là cân đối, nó cực kỳ hợp lý trong phân khúc mức giá này. Tất nhiên là mức giá này nếu như mà các bạn tìm những con máy khác kiểu thiên về một phía, ví dụ như là thiên về camera hoặc là thiên về hiệu năng, thì chúng ta sẽ có rất là nhiều sự lựa chọn khác nhau. Nhưng nếu như mà các bạn tìm một con máy mà tất cả chỉ số đều giống nhau, đều cân bằng trong một mức giá hợp lý, thì đây, cứ lựa chọn Galaxy M55 cho tôi. Đặc biệt con máy này nhá, rất hợp lý để mua làm quà cho phụ huynh học sinh, hoặc là các bạn học sinh sinh viên đang cần tìm một con máy dùng hết quãng đời sinh viên của mình thì quá là hợp lý rồi, quá ngon, không có điểm gì để chê cả. Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về Galaxy M55, một con máy mà tôi thấy là rất đáng mua trong phân khúc mức giá 5 triệu, 5 cho đến 6 triệu tùy theo cách mà các bạn mua ở trên nền tảng nào cũng được. Đấy, các bạn thử mua ở ngay cái video YouTube này của tôi xem là có được giảm thêm đồng nào hay không nhá. Nghe nói là đợt này YouTube và cả Shopee nhiều mã giảm giá vâng cờ luôn đấy. Vậy thì có ý kiến của các bạn thì sao? Trong tầm giá từ 5 cho đến 6 triệu, máy trên hãng bán tại Việt Nam thì liệu có con máy nào cân đối, ngon giống như là Galaxy M55 hay không? Thì các bạn đừng quên để lại ngay dưới phần bình luận của video này. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.